Với sự hỗ trợ của Tổ chức Bánh mì cho Thế giới, viết tắt là BFTW của Cộng hòa Liên bang Đức, Trung tâm Hỗ trợ Phát triển vì Phụ nữ và Trẻ em DVKC phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Bắc Cạn, Ủy ban Nhân dân huyện Bắc Nẵm triển khai dự án phát triển bền vững thông qua tăng cường năng lực tự giúp của các cộng đồng dân tộc thiểu số tại 22 thôn khó khăn của 4 xã Bộc Bố, Giáo Hiệu, Công Bằng, Cao Tân và 2 trường trung học cơ sở xã Bộc Bố và Công Bằng, huyện Bắc Nẵm. Thời gian thực hiện dự án từ tháng 10 năm 2022 đến tháng 9 năm 2025. Sau 1 năm rưỡi triển khai thực hiện, điều kiện sống của người dân tộc thiểu số tại 22 thôn dự án được cải thiện thông qua áp dụng quản lý cộng đồng về phát triển các công trình cơ sở hạ tầng quy mô nhỏ và mô hình sinh kế thân thiện với môi trường. Dinh dưỡng trong bữa ăn của các học sinh của 2 trường trung học cơ sở được cải thiện nhờ sự tăng cường kiến thức và áp dụng các phương thức trồng rau thân thiện với môi trường của các em học sinh. Thì đơn vị xã Công Bằng thì được thực hiện là chọn là 6 thôn trên 9 thôn. Thì trong khi đó là được thực hiện các hạng mục như là thứ nhất là làm đường giao thông nông thôn, thứ hai là làm kênh mương, thủy lợi, tưới tiêu cho các xứ đồng nhỏ lẻ. Rồi thứ ba là tổ chức là thực hiện là sản xuất, ví dụ như trồng rau, trồng nấm, rồi tổ chức chăn nuôi. Bây giờ thì dùng cái phân hữu cơ này thì thứ nhất là dễ làm với lại đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm. Bà con rất là phấn khởi, rất là muốn là cái dự án nấm này có thể là phát triển hơn nữa, được mở rộng hơn nữa. Có dự án tài trợ thì phát triển hơn nữa, mở rộng hơn nữa để bà con nó tạo cái thu nhập qua những cái ngày mà nông nhàn đấy. Từ khi có cái cầu này thì người dân chở nông sản rất là thuận tiện và đi lại cũng rất là thuận tiện. Có thể mang xe máy được đi tận đồng ruộng này, ruộng dưới kia có thể chở bằng xe máy hết ạ. Trước đây, người dân ở thôn Nà Hin, xã Giáo Hiệu, huyện Bắc Nẵm trồng kiệu theo hướng liên kết với doanh nghiệp hoặc tự trồng để bán lẻ ra thị trường. Năm nay, với sự hỗ trợ của dự án phát triển bền vững thông qua tăng cường năng lực tự giúp của các cộng đồng dân tộc thiểu số, người dân đã triển khai 1 hectare diện tích trồng kiệu, sử dụng phân hữu cơ tự chế, thay thế cho phân bón hóa học. Ngoài việc hướng dẫn người dân cách ủ phân chuồng hoai mục để bón cho kiệu, dự án đã hướng dẫn người dân cách làm việc theo nhóm với tư duy sản xuất mới, sản xuất gắn với tiêu thụ sản phẩm hàng hóa. Với quy trình sản xuất không hóa chất, cây kiệu vẫn phát triển tốt và hầu như không có sâu bệnh hại. Sản phẩm hoàn toàn hữu cơ, đây là cơ sở để dự án từng bước hỗ trợ người dân tiến tới làm bao bì, nhãn mác để tiếp cận những thị trường khó tính hơn. So với trước đây thì làm theo cái công cụ coi như là địa phương ấy thì làm không có kết quả, không được hiệu quả, với lại là mất nhiều thời gian hơn ạ. Tốn về nguồn vốn thì mua những cái phân hóa học về để bón đây thì cảm thấy là không an toàn về chất lượng ạ. Bây giờ thì dùng cái phân hữu cơ này thì thứ nhất là dễ làm với lại đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm. Quy trình chăm sóc thì phủ rơm rạ thế cũng là về vấn đề chăm sóc là cũng là giảm bớt đi rất nhiều về khâu chăm sóc ạ. Nó che phủ thế thì nó cái công làm cỏ nó giảm đi rất nhiều ạ. Trước đây khi chưa được chia sẻ kinh nghiệm làm men vi sinh bản địa và ủ thức ăn, gia đình chị Cà Thị Danh ở thôn Nà Nghè, xã Bộc Bố nuôi cả lợn nái và lợn thịt, gặp rất nhiều khó khăn do mất nhiều thời gian để lấy củi nấu cám. Từ khi áp dụng ủ thức ăn bằng chế phẩm sinh học bản địa, chị không phải vất vả nấu cám nữa. Thức ăn được ủ trong những thùng phi lớn và chỉ việc đến bữa lấy cho đàn lợn ăn, nên chị tiết kiệm được rất nhiều thời gian công sức. Trước đây nuôi 4 con lợn nái, mỗi năm gia đình chị lãi từ 15 đến 20 triệu đồng. Từ khi áp dụng mô hình nuôi lợn nái bằng thức ăn ủ nước men vi sinh, lợi nhuận đã tăng lên khoảng 30 triệu đồng. Đây là cơ sở để gia đình chị tiếp tục mở rộng mô hình nuôi lợn nái. Tại vì khi mà mình chăn mãi từ trước đến giờ mình thấy vất vả và không hiệu quả thì không được cao. Thế là quyết tâm vào làm, thì khi mà mẻ đầu tiên ra thì được 3 ngày thì đi chăn thì thấy lợn ăn rất là tốt. Và từ đấy là gia đình cứ thường xuyên là làm và chăn, và may thay là từ 6 tháng
khi mà được chương trình dự án chia sẻ kinh nghiệm và về thực hành luôn tại nhà thì hiện tại gia đình tôi thì đã nuôi được theo cái dự án được 6 tháng. Và lợn ăn rất là tốt, không còn bị tiêu chảy. Và lợn con thì rất là tuyệt vời ở cái là lợn con không bị phân trắng của lợn con nữa. Và lợn con lớn rất là đều. Trong quá trình triển khai được dự án, triển khai tập huấn, các buổi tập huấn để xây dựng cái nhóm giải thích thì các tổ đều rất là nhiệt tình. Còn cái hiệu quả thực hiện cái dự án ấy, so sánh về kinh tế thì rất là hiệu quả hơn. Như cái nhóm chăn nuôi thì ủ cám vi sinh bản địa đấy, thì nó tiết kiệm được cái thời gian mình làm cám cho lợn cho gà. Và cái nhiên liệu thì nó rẻ, sẵn có ở địa phương và các hộ gia đình rất là rẻ. Và từ đó thì so sánh với lại nuôi cám chăn thẳng thì nó rất đắt. Còn nuôi ủ cám vi sinh bản địa này là nó hiệu quả nó rẻ hơn. Do vậy từ đó thì các hộ gia đình cũng có so sánh và cũng thấy hiệu quả rất là đáng kể. Thôn Khuổi Lè, xã Giáo Hiệu có khoảng 70 hộ dân, trong đó dân tộc Tày chiếm đa số, tỷ lệ hộ nghèo còn cao. Xuất phát từ nhu cầu thực tiễn với sự hỗ trợ của dự án, người dân trong thôn đã đóng góp 11 triệu đồng, huy động khoảng 200 ngày công lao động, với giá trị khoảng 50 triệu đồng để hoàn thành con đường bê tông này. Trước đây chưa có con đường này thì bà con thì đi lại qua đoạn đường này đi làm nương với lại làm ruộng ở loanh quanh đây thì rất vất vả, rất khó khăn trong việc đi lại. Sau khi có được dự án đầu tư vào làm con đường này thì cải thiện được cái mức đi lại cho bà con rất thuận tiện trong việc là đi lao động sản xuất với lại vận chuyển lúa, thóc, ngô các thứ về bằng xe máy. Trước đây khoảng 1 hectare diện tích ruộng ao của người dân thôn Nặm Cáp không chủ động được nguồn nước tưới do chưa có hệ thống đập dâng và kênh mương kiên cố. Xuất phát từ nhu cầu của người dân, dự án phát triển bền vững thông qua tăng cường năng lực tự giúp của các cộng đồng dân tộc thiểu số đã hỗ trợ người dân trong thôn xây dựng đập dâng và hệ thống mương dẫn nước đến đồng ruộng. Công trình hoàn thành đã giải quyết được vấn đề nước tưới cho sản xuất của nhóm hộ dân ở trong thôn. Trong vòng vừa làm vừa chờ vật liệu thì cũng mất tầm 2 tháng. 2 tháng thì mới làm xong. Xong là quá trình bây giờ đã sử dụng nước chưa thoải mái, đủ cho cung cấp cho ruộng và ao ở bên dưới. Cái diện tích nó khoảng bao nhiêu? Diện tích nó gần 1 ha. Gần 1 ha. Trước đây, để sang được cánh đồng sản xuất, người dân thôn Cốc Lại, xã Cao Tân phải lội qua suối. Việc vận chuyển phương tiện, máy móc cũng như vật tư ra cánh đồng gặp rất nhiều khó khăn. Đến mùa thu hoạch nông sản, người dân chủ yếu phải vác bằng vai hoặc chở xe máy đi đường vòng rất xa. Từ nguồn vốn hỗ trợ của dự án bánh mì cho thế giới, thôn đã xây dựng được cây cầu dài 5,5 m, rộng 2,5 m và đoạn đường dài 36 m. Từ khi công trình hoàn thành đến nay, người dân đến khu sản xuất được thuận lợi hơn, qua đó giải phóng một phần sức lao động, nâng cao hiệu quả canh tác. Trước đây khi mà chưa có cái cầu này thì bà con ở đây đi lại rất là khó khăn, đi lại bằng cây cầu tạm làm bằng tre ấy. Là làm 2 thanh sắt, xong là lấy cái tre về đan để đi lại, chỉ người dân thì đi lại bằng đường bộ thôi, còn xe thì không đi lại được. Thế từ khi có cái cầu này thì như nào? Vâng, từ khi có cái cầu này thì người dân chở nông sản rất là thuận tiện, đi lại cũng rất là thuận tiện, có thể mang xe máy được đi tận đường ruộng này, ruộng dưới kia có thể chở bằng xe máy hết ạ. Còn ví dụ như máy cày này, máy gặt lúa này có thể đi lại qua đường này, không phải vòng tận trên nữa, nên rất là tiết kiệm cho bà con ạ.
Sau 1 năm rưỡi triển khai dự án phát triển bền vững thông qua tăng cường năng lực tự giúp của các cộng đồng dân tộc thiểu số, đã có 160 thành viên nhóm nghiên cứu được tập huấn nâng cao năng lực về các chủ đề thiết kế dự án theo khung logic, quản lý tài chính, quản lý cộng đồng, kỹ năng thúc đẩy giới và dự án phát triển. Dự án đã tập huấn cho 27 nhóm mô hình sản xuất với 256 thành viên về quản lý, vận hành tổ nhóm và ghi chép sổ sách, nông nghiệp bền vững, lập kế hoạch sản xuất và kinh doanh. Các lớp về kỹ thuật theo nhu cầu của các nhóm chăn nuôi lợn, tổ chức một cuộc nghiên cứu thị trường cho các sản phẩm của các nhóm mô hình sản xuất. 22 cuộc đối thoại giữa người dân địa phương và chính quyền để thảo luận về các vấn đề môi trường và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội. Một chuyến thăm người dân và chính quyền tại 22 thôn với 946 người tham gia và đã có 210 ý kiến kiến nghị đề xuất được đưa ra thảo luận giải đáp tại 2 trường trung học cơ sở Bộc Bố và Công Bằng. Dự án đã nâng cao năng lực cho nhóm học sinh nòng cốt về các chủ đề thiết kế dự án, nông nghiệp bền vững, kỹ năng thúc đẩy, tổ chức 3 buổi chuyên đề về nâng cao nhận thức về bảo vệ môi trường, tác hại của hóa chất trong canh tác, vườn trường thân thiện với môi trường cho giáo viên và học sinh, hỗ trợ kinh phí thực hiện vườn rau không hóa chất tại 2 trường. Với cái cách tiếp cận của trung tâm ấy, thì trung tâm luôn luôn là chú trọng đến cái việc người dân là cái nguồn lực tự thân của người dân là họ muốn làm gì và họ phải tự xác định được là đâu là cái hướng mà họ muốn phát triển. Trung tâm luôn luôn là chú trọng vào hỗ trợ những cái công cụ và các cái kỹ năng và phương pháp để giúp họ có thể tự phát triển được với chính cái tiềm lực của mình. Chứ trung tâm không phải là người đến để tổ chức hộ các bác là làm cái dự án này sẽ làm cái gì, mà luôn luôn là các bác sẽ phải là người tự đề ra các cái mục tiêu, xác định được cái tiềm năng của mình và phát triển lên chính là cái sản phẩm của mình. Thì thế thì mới có thể người dân mới có là cái người tự chủ để phát triển được cái nông thôn của mình một cách bền vững được. Cùng với đó, trong 1 năm rưỡi triển khai tại huyện Bắc Nẵm, dự án đã thực hiện hỗ trợ hiện tại 22 thôn với 59 tiểu dự án. Trong đó, 32 tiểu dự án về cơ sở hạ tầng, gồm xây dựng mương, đường, kè, đường ống nước tưới, nước sinh hoạt. 27 tiểu dự án mô hình sản xuất gồm trồng rau, bí xanh, quýt, nấm, kiệu, dưa hấu, lê, dược liệu, nuôi vịt, lợn đen sinh sản, cá, dê. Tổng kinh phí thực hiện là hơn 5 tỷ đồng gồm dự án hỗ trợ hơn 3,4 tỷ đồng, người dân đóng góp hơn 2 tỷ đồng. Các chương trình dự án được triển khai đã tác động tích cực đến cộng đồng dân cư, làm thay đổi tập quán sản xuất, hình thành tư duy làm việc nhóm, xây dựng kế hoạch để nâng cao giá trị sản xuất dựa trên chính năng lực của người dân. Với cái cách áp dụng về phương pháp quản lý cộng đồng mà dự án mang lại ấy, thì mọi người các cái nhóm mà ở trong dự án vẫn gọi là các nhóm cộng đồng, hoặc là với các mô hình sinh kế thì là các nhóm nông dân sở thích, thì họ cũng đã xây dựng được các cái cơ chế tự quản và đặc biệt là các nhóm nông dân sở thích ý, họ cũng đã có cái quy chế hoạt động cụ thể được xây dựng để cho cái nhóm của mình có thể phát triển được một cách lâu dài. Các cái hoạt động về chia sẻ kinh nghiệm, về tập huấn nâng cao năng lực, rồi thì cái phương pháp lập kế hoạch trong cái sản xuất, trong sinh hoạt, đây là một trong những cái nội dung rất là cần thiết cho cái việc thực hiện các cái nội dung khác ở địa phương. Ngoài ra thì thông qua thực hiện các cái hoạt động của dự án thì cũng xây dựng thêm một số các hoạt động hỗ trợ về cơ sở hạ tầng như thủy lợi nhỏ, như giao thông, như nước sinh hoạt, hoặc là một cái hoạt động quan trọng hơn nữa là phối hợp thực hiện các cái dự án phát triển sinh kế cho bà con. Đây là một trong những cái nội dung quan trọng cần thiết đối với các cái nhóm đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn của huyện Bắc Nẵm. Có thể khẳng định, sau 1 năm rưỡi triển khai dự án phát triển bền vững thông qua tăng cường năng lực tự giúp của các cộng đồng dân tộc thiểu số, người dân tại các thôn bản được hưởng lợi tại huyện Bắc Nẵm đã thay đổi tư duy nhận thức trong sản xuất. Những khó khăn thiếu hụt trong sản xuất liên quan trực tiếp đến đời sống của người dân đã từng bước được giải quyết, qua đó góp phần hình thành cách thức làm việc nhóm, tự xây dựng kế hoạch hành động để mang lại hiệu quả sản xuất cao hơn. Đây cũng là cơ sở để dự án tiếp tục nhân rộng các mô hình, lan tỏa những cách làm hay sáng tạo, nâng cao thu nhập cho người dân trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.